Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya tôi bị chị gái gửi tin nhắn sợ hãi. Cô ấy nói chị, bố mẹ gặp tai nạn trên đường đến đón tôi. Chúng ta không còn bố mẹ nữa. Tôi chưa kịp buồn. Bố tôi đã gửi cho tôi một tin nhắn. Bố sẽ đón em gái con, không có chìa khóa. Lát nữa giúp bố mở cửa. Ngay sau đó là tin tức của mẹ tôi. Mẹ đang ở bệnh viện, có chuyện xảy ra khi bố đón em gái con. Chờ mẹ quay lại. Xem xong tin tức, tôi mồ hôi lạnh. Tìm khắp nhà. Quả nhiên bố mẹ đều không có ở nhà. Em gái tôi không có ở đây. Bố mẹ rõ ràng nói ngày kia lại đi đón nó. Nhưng những thông tin đó là sao? Nếu bố mẹ chết trong tai nạn xe hơi, vậy người gửi tin nhắn cho tôi là ai? Tôi vội vàng gọi điện thoại cho em gái, nhưng nó không trả lời. Và nhanh chóng cúp điện thoại. Đã trả lời tin nhắn cho tôi. Tôi đang ở đồn cảnh sát, bố biến mất rồi. Tôi sẽ gọi lại cho bạn sau khi tôi ghi lại lời thú nhận. Sau khi tai nạn xe hơi trước còn có thể biến mất. Thật là mâu thuẫn. Tôi lại gọi cho bố tôi. Hắn cũng vậy. Và nhắn lại cho tôi. Lái xe, lát nữa gọi lại cho bạn. Đây là câu trả lời tự động sau khi bố tôi cúp điện thoại. Tôi đã cố gọi cho mẹ tôi. Sau đó lại bị treo 1 giây. Tất cả các hành động bất thường. Để tôi xác nhận rõ hơn là em gái tôi đang giả quỷ. Em gái tôi từ nhỏ đã cố ý rồi. Lần này trường nghỉ vài ngày. Để về nhà sớm hơn. Nhất định phải để bố mẹ qua đêm đi đón nó. Bố tôi lái xe không dùng được điện thoại. Mẹ tôi có một thói quen. Ngồi xe đường dài thì buồn ngủ. Hơn nửa đêm này chắc chắn là ngủ trên xe. Vậy, em gái tôi lấy điện thoại của họ gửi tin nhắn cho tôi. Sau khi tìm ra, tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, chuông cửa nhà đột nhiên vang lên. Tôi đi đến cổng, nhìn vào mắt mèo trên cửa. Dưới ánh sáng yếu ớt, đó là khuôn mặt trắng bệch của bố tôi. Ông ấy về sớm vậy. Tôi vô thức đưa tay ra mở cửa, nhưng đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Sao chỉ có một mình hắn trở về? Mẹ tôi đâu? Em gái tôi đâu? Tôi không mở cửa, nhưng cẩn thận dán mắt vào mắt mèo. Bố tôi vẫn đứng yên bên ngoài. Tôi lấy ra, gọi cho bố. Điện thoại reo rồi, nhưng ngoài cửa lại không có bất kỳ tiếng chuông nào. Ngay cả âm thanh rung động cũng không có. Cho đến khi điện thoại bị cúp, bố tôi vẫn không nhúc nhích. Đèn hành lang rất tối. Mặt bố tôi hơi xanh. Càng nhìn càng lạ. Khi tôi không biết phải làm gì, bố tôi nhảy ra cửa, mở miệng cười với tôi trong mắt mèo. Tôi sợ hãi lùi lại vài bước, suýt nữa thì kêu ra tiếng. Tôi chưa từng thấy bố tôi há miệng ra như vậy. Và khoảnh khắc ông ấy đột nhiên quay đầu lại. Như thể hắn có thể nhìn thấy tôi. Nhưng vấn đề là mắt mèo là một bên. Tôi cũng không phát ra âm thanh gì cả. Trong khoảnh khắc đó, một ý nghĩ xuất hiện trong đầu tôi. Người này có thể không phải là bố tôi. Sau 2 giây suy nghĩ, tôi lại chậm rãi dán mắt lại lên mắt mèo. Chuyện lạ lại xảy ra. Bên ngoài không còn ai. Tôi còn không nghe thấy tiếng bước chân. Chẳng lẽ hắn biến mất khỏi không khí loãng? Lạ thật. Tôi đột nhiên nhận ra, tôi có thể đã chạm vào một cái gì đó bẩn. Ngay lúc này, em gái tôi lại gửi cho tôi một tin nhắn. Nói chị đừng mở cửa. Cho dù là bố mẹ gõ cửa cũng vậy. Đừng mở cửa. Làm sao nó biết tôi muốn mở cửa? Vì vậy, tôi nhanh chóng trả lời tin nhắn cho nó. Sao không mở cửa? Sao bạn biết có người gõ cửa? Hoàn thành, tôi lại bỏ qua tin nhắn nó gửi cho tôi ở trên. Đột nhiên nghi ngờ càng sâu, cho nên lại chỉnh sửa một tin nhắn gửi qua. Không phải nói bạn đang khai báo với cảnh sát sao? Bây giờ đã làm xong hay sao? Có thể trả lời tin nhắn, có phải cũng có thể trả lời điện thoại không? Không lâu sau nó lại gửi cho tôi tin tức tôi không hiểu. Bạn tin tôi đi. Có một lý do mà tôi không thể gọi. Bố mẹ đều chốt rồi. Đừng mở cửa. Tôi nhanh chóng chất vấn nó. Tại sao bạn không giải thích rõ ràng? Làm sao tôi có thể tin bạn? Tôi không thể chấp nhận điều đó. Nếu bố mẹ gặp tai nạn, chẳng lẽ không có cảnh sát thông báo cho tôi sao? Cảnh sát? Tôi thoát khỏi WeChat, nhấn 110 trên giao diện quay số. Khi chuẩn bị gọi ra ngoài, em gái tôi lại gửi tin nhắn, đừng gọi cảnh sát. Da đầu tôi tê dại. Cảm giác bị theo dõi nảy sinh.
Như thể nó có thể nhìn thấy những gì tôi đang làm bất cứ lúc nào. Tôi thậm chí vô thức nhìn xung quanh. Nhưng nhà vẫn trống rỗng. Không một ai. Trong vài giây này tôi ngây ngốc. Tin nhắn tiếp theo của em gái lại gửi đến rồi. Nếu cảnh sát bảo bạn mở cửa, bạn sẽ mở không? Bạn không biết cảnh sát là thật hay giả. Mở cửa, bạn sẽ chớp. Khoảnh khắc đó, tôi chợt hiểu ra một điều. Người cầm điện thoại của em gái tôi có thể không phải em gái tôi. Tôi run rẩy ngón tay gửi cho nó một câu. Bạn là ai? Không lâu sau, em gái tôi trả lời một tin nhắn. Thật sự là tôi. Tôi chắc là không tin. Định tiếp tục báo cảnh sát, nhưng nó lại gửi tin nhắn đến đây. Bạn còn nhớ 10 tệ của mẹ không? Câu nói này khiến tôi càng thêm nghi ngờ. Bởi vì câu chuyện trong 10 đồng này, một bí mật chỉ có em gái tôi và tôi biết. Em gái trực tiếp nói ra. Lúc đó, để không cho mẹ biết tôi đã lấy trộm tiền, tự mình chịu trách nhiệm, bị bố đúng rất thảm. Chuyện này chỉ có hai tôi biết. Đúng rồi, đây là bí mật chỉ có tôi và em gái tôi biết. Ngay cả bố mẹ cũng không biết. Đó là bí mật của em gái tôi. Nhưng điều gì sẽ xảy ra? Tôi không thể không hỏi bạn đang ở đâu. Bây giờ chuyện gì đang xảy ra vậy? Bố mẹ đâu? Sau đó tin nhắn của em gái tôi cũng theo sau. Bố mẹ chết thật rồi. Chị ơi, đừng buồn nhé. Giờ tôi lo cho bạn. Thi thể của bố mẹ biến mất sau tai nạn xe hơi. Vì vậy, bất cứ ai về nhà đều không phải là họ thật. Đừng mở cửa. Đừng gọi cảnh sát. Tôi sợ bạn không thể không mở cửa cho cảnh sát. Nguy hiểm đấy. Tôi đang tìm cách giải quyết. Bạn phải tin tôi. Cho tôi chút thời gian. Sau khi đọc thông tin này, tôi vẫn còn bối rối. Hãy để một mình hoàn toàn tin tưởng. Tôi nghĩ rồi, vội vàng tiếp tục hỏi. Ý bạn là sau khi bố mẹ mất, biến thành quỷ để hại tôi? Em gái lập tức trả lời không phải ma. Cái chớt vẫn chưa đợi tôi phản ứng lại. Tin nhắn tiếp theo của em gái tôi khiến tôi càng chớt lặng hơn. Bạn cũng đã chớt rồi. Ý bạn là sao? Tôi cũng đã chớt. Sau khi gửi tin nhắn này, tôi đã đợi một lúc. Em gái tôi cũng không trả lời tôi. Điều này khiến tôi không thể không suy nghĩ lung tung. Một trong những điểm quan trọng nhất là điện thoại di động của bố mẹ. Nếu họ bị tai nạn xe hơi, làm thế nào điện thoại di động của họ ngắt cuộc gọi của tôi, thậm chí trả lời tin nhắn của tôi? Tôi không hiểu. Cuối cùng em gái tôi đã trả lời tin nhắn. Hôm nay, ban đầu hai người định cùng nhau đến trường đón tôi. Tôi trả lời ngay. Sau đó bạn nói có việc, phải ngày mai mới có thể về, cho nên hôm nay chúng tôi không đi. Nhưng điều tôi không biết là tại sao bố mẹ lại đi vào buổi tối. Em gái tôi đưa ra một câu trả lời bất ngờ. Bởi vì bạn sẽ có một chiếc xe trên đường đến đây. Cả ba đều chớt. Đó là lý do tôi không cho các bạn tới. Tôi ngạc nhiên. Đầu lập tức không quay lại được. Và tin nhắn của em gái vẫn bật lên từng cái một. Bây giờ bạn có thể hiểu tôi đang nói về cái chớt. Nó có nghĩa là gì? Lẽ ra bạn nên chớt. Nhưng dưới sự can thiệp của tôi, bạn chưa chớt. Nên nó muốn bạn chớt ngay bây giờ. Tôi ngơ một lúc. Ý bạn là bạn có thể nhìn thấy tương lai. Em gái nhanh chóng giải thích. Vâng, tôi đã trải qua bi kịch đó. Sau đó vì một số lý do, tôi đã trở lại ngày hôm nay. Đó là lý do tôi ngăn các bạn tới đón tôi. Nhưng không ngờ mọi thứ lại trở nên tồi tệ hơn. Bây giờ chỉ còn lại bạn. Bạn phải tin tôi. Làm ơn đi. Tôi chỉ cần chút thời gian. Thời gian này, bạn không được để bị lừa bởi bất kỳ ảo tưởng nào. Đừng mở cửa. Chờ tin tức của tôi. Tôi hoàn toàn bị lừa. Nghĩ đến vừa rồi ngoài mắt mèo, người đàn ông trông giống hệt bố tôi. Tôi không thể không có một cuộc chiến tranh lạnh nữa. Tôi quyết định tin tưởng em gái tôi, bởi vì nó là người đáng tin cậy nhất trong gia đình này. Bố tôi nghiệp ngập cờ bạc, giáo dục trẻ từ nhỏ bằng gậy. Tôi lớn lên bị đúng đập. Mẹ tôi là một người yếu đuối, ích kỷ, chưa bao giờ bảo vệ tôi và em gái tôi, ngay cả khi bị bố tôi đúng đập. Sau khi em gái lên đại học, tôi trực tiếp thuê phòng ở bên ngoài. Tôi chỉ quay lại khi em gái tôi nghỉ phép. Khi tôi nhớ lại, điện thoại của tôi bỗng nhiên đổ chuông, làm tôi giật mình. Điện thoại là mẹ tôi gọi đến. Nhưng không phải em gái tôi nói, bố mẹ đều đã chết trong tai nạn xe hơi sao? Tôi vẫn kết nối được rồi. Điện thoại bên kia lập tức truyền đến tiếng mẹ tôi thở hổn hển. Nhiễu nhiễu, vừa rồi mẹ đang bận, không trả lời điện thoại của con. Tôi đã bị sốc, bởi vì đó thực sự là giọng của mẹ tôi. Đồng thời tôi cũng phản ứng lại. Mặc dù em gái tôi đã nói bí mật giữa chúng tôi, nó chứng tỏ cô ấy thực sự là em gái tôi, nhưng cô ấy vẫn không muốn nói chuyện với tôi.
để tôi nghe giọng cô ấy. Tôi vội vàng hỏi lại mẹ. Chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Nhớ đừng hoảng sợ. Mẹ tôi cắn răng. Mới ổn định được âm thanh run rẩy khi nói chuyện. Bố con qua đêm đi đón em gái con. Sau đó cả hai đều xảy ra tai nạn. Bây giờ vẫn đang cứu. Cái gì? Nếu em gái tôi cũng đã chết? Người vừa nhắn tin cho tôi lại là ai? Biết là khó chấp nhận. Mẹ cũng vậy, mẹ cũng sắp không chịu nổi nữa. Tiếng mũi mẹ tôi thở mạnh hơn. Nhanh lên giúp mẹ đi. Đi nào. Chúng tôi đang ở bệnh viện nhân dân thứ nhất. Được, con sẽ tới ngay. Sau khi cúp điện thoại, tôi cầm lấy chìa khóa và đi ra ngoài. Nhưng khi tôi mở cửa, tôi mới đột nhiên phản ứng lại. Tôi không thể ra ngoài sao? Một cơn gió mát vô cớ nhẹ nhàng lướt qua cơ thể tôi, làm cho tôi không thể không đúng một thân nổi da gà. Vừa rồi em gái tôi ở trên WeChat, nhưng lại nhiều lần cảnh cáo tôi không được mở cửa ra ngoài, bởi vì thần chết đang đợi tôi bên ngoài. Nhưng tôi đã mở cửa rồi, cũng không bị tổn thương gì. Ít nhất cũng có nghĩa là em gái tôi đã nói dối. Không có thần chết. Tôi lại nghi ngờ bên kia WeChat không phải là em gái tôi. Trong trường hợp đó, tôi quyết định đến bệnh viện tìm mẹ tôi. Không biết chuyện gì đang xảy ra. Ngay lúc này, điện thoại của tôi lại đổ chuông. Tôi nhìn màn hình. Đó là cuộc gọi lại của bố tôi. Chuyện gì vậy? Nếu những gì mẹ tôi nói là sự thật, vậy bố tôi và em gái tôi chắc là cứu ở bệnh viện mới đúng. Sao vẫn có thể gọi cho tôi? Tôi vội vàng kết nối điện thoại. Sau đó, giọng nói thô lỗ của bố tôi phát ra từ điện thoại. Lái xe sao lúc nào cũng gọi điện thoại cho bố? Không phải đã nói là không có chìa khóa sao? Bố đang đỗ xe trong gaza, mở cửa cho chúng tôi. Tôi lại rơi vào một mớ hỗn độn lớn. Bố tôi gọi điện thoại, trực tiếp nói những gì em gái tôi nói với mẹ tôi. Tất cả đều bị từ chối hoàn toàn. Sau tất cả, trong phiên bản câu chuyện của họ, bố tôi chết hoặc bị thương nặng. Làm sao có thể sống sót trở về? Ngay khi tôi ngây ngốc, tôi đột nhiên nghe thấy có một tiếng động lớn trong điện thoại. Bang là tiếng va chạm. Tôi vội vàng hỏi bố qua điện thoại. Chuyện gì vậy? Nhưng điện thoại đột nhiên bị cúp. Có xảy ra tai nạn xe hơi không? Nghĩ đến đây, tôi vội vàng chạy ra ngoài nhấn nút thang máy. Bởi vì là nửa đêm, thang máy đưa tôi đến gaza dưới lòng đất. Tôi chạy ra ngoài nhìn một cái, tôi bị thu hút bởi đèn flash đời chói mắt, nhìn chằm chằm. Xe của bố tôi bị một chiếc xe màu đen. Nó được dán vào một cây cột trong tư thế va chạm. Tiếng va chạm từ điện thoại. Quả nhiên là do tai nạn xe hơi. Tôi vội vàng tăng tốc chạy qua. Trong khi đó, một người mặc áo đen, người đàn ông trẻ tuổi mặc quần bò đang nhanh chóng rời khỏi xe. Rất có thể anh ta là tài xế gây ra vụ tai nạn. Tôi hét lên dừng lại. Đừng chạy, chắc hắn không ngờ muộn như vậy còn có người. Rõ ràng là bị tôi giật mình. Quay đầu lại nhìn tôi một cái. Cái nhìn này rất quan trọng. Bởi vì tôi đã nhìn thấy khuôn mặt của anh ấy. Hắn chạy nhanh. Tôi không đuổi theo, mà là lập tức đi qua xem bố tôi tình huống thế nào. Khi đến gần chiếc xe, đã bị sốc. Bố đang ngồi trên ghế, có một mảnh kính cắm vào ngực. Máu nhuộm đỏ quần áo của hắn. Tôi vội vàng nhảy lên. Bố ơi, tôi mới phát hiện ra bố không còn sống nữa. Tôi run tay muốn lấy điện thoại ra báo cảnh sát. Nhưng nhà để xe dưới lòng đất chết tiệt này không có tín hiệu gì cả. Đó là lúc đó tôi vừa phát hiện ra có người ở hàng sau. Không thể tin được. Đi đến hàng sau nhìn vào, lập tức sụp đổ. Em gái tôi cũng nằm trong máu. Tôi có thể cảm thấy hơi thở của em gái tôi. Nó mấp máy môi, nhưng không thể nói một lời. Không sao đâu, tôi lập tức đi tìm người. Phải giáng lên. Tôi chạy như điên. Cuối cùng cũng đến lối vào và lối ra của nhà để xe ngầm. Có bảo vệ đang làm nhiệm vụ. Tôi nóng lòng muốn nhờ anh ấy giúp đỡ. Hắn cũng bị tôi dọa, nhặt bộ đàm và báo cáo với trung tâm an ninh. Sau đó anh ta lấy bộ sơ cứu bảo tôi đưa anh ta đến hiện trường. Chúng tôi chạy về. Khi đến hiện trường vụ tai nạn, tôi lại chớt lặng. Ban đầu là một mớ hỗn độn, cảnh hai chiếc xe đâm vào nhau. Vô cớ biến mất rồi.